Chào mọi người, mình là Hùng Đắc đây. Hôm nay tụi mình cùng ngồi lại mổ xẻ một cái bệnh cực kỳ nhức nhối trong giới lập trình viên chúng ta nhé. Thử hỏi xem, có phải rất nhiều người trong số các bạn đang dành ra đến 3-4 tiếng mỗi ngày chỉ để cày các video hướng dẫn trên mạng không? Ghi chép thì đầy áp, cày từ khóa học này sang khóa học khác. Nhưng cái nghịch lý là khi thực sự ngồi vào làm một dự án thật, màn hình trước mặt từ ngày này qua ngày khác vẫn cứ trống trơn. Tụi mình đang sống ở một cái thời đại mà AI có thể nhả ra code nhanh hơn hầu hết các anh em junior, nhưng lại có một thực tế rất kỳ lạ. Công cụ thì càng ngày càng xịn, nhưng trình độ thực chiến của nhiều người lại đang đi lùi. Vậy thì tại sao sự sung túc về tài nguyên này lại đang dần tước đi tư duy độc lập của người làm code? Và quan trọng hơn, tụi mình phải làm gì để xây dựng lại cái nền tảng đó? Cùng tìm hiểu nhé! Anh em thử tưởng tượng lại cái cảnh này xem có thấy hình bóng mình trong đó không nha. 4 tiếng đồng hồ cày tutorial ròng rã, ghi chép trên Notion thì chẳng chịt, highlight cẩn thận từng dòng một. Nhưng đồng hồ điểm 23 giờ 47 phút đêm và trước mặt bạn vẫn là một cái màn hình IDE trống trơn, con trỏ chuột thì cứ nhấp nháy liên tục, cô độc, không có lấy nổi một dòng code nào được gõ ra. Thật sự thì vấn đề cốt lõi ở đây hoàn toàn không phải là do anh em mình dốt hay là thiếu tư duy đâu. Sự thật là chúng ta đang bị mắc kẹt vào một phương pháp học sai lầm ngay từ những bước đầu tiên rồi. Trong ngành mình hay gọi cái tình trạng này là tutorial hell, hiểu nôm na là địa ngục khóa học. Bản chất của nó thực ra chỉ là một cú lừa của não bộ thôi. Tụi mình xem video, tay gõ theo người ta từng dòng, không lệch một dấu chấm phẩy nào, và thấy code chạy trên máy mình mượt mà quá. Lúc đó chúng ta tự nhủ, không, chính xác là tự đánh lừa bản thân rằng, mình hiểu rồi. Nhưng cái sự hiểu đó nó vô cùng mong manh, bởi vì tại thời điểm đó, não của anh em đâu có làm việc để giải quyết bài toán logic nào đâu. Nó chỉ đang làm đúng một việc cơ học, mắt nhìn thấy khối lệnh thế nào thì tay gõ lại y hệt như thế. Nói trắng ra thì chúng ta đang bắt chước chứ không hề tư duy. Và anh em biết điều tồi tệ nhất bây giờ là gì không? Khi các công cụ trí tuệ nhân tạo xuất hiện, cái bẫy này không những không biến mất mà nó còn tiến hóa trở nên tinh vi và nguy hiểm hơn gấp vạn lần đối với những bạn mới vào nghề. Anh em cứ thử đặt lên bàn cân hai cách làm việc này mà xem. Một bên là thực sự viết logic, tức là tự tay thiết kế, nặn não ra để hiểu luồng dữ liệu nó chạy như thế nào. Còn bên kia là kiểu prompt để xin code, ném một câu lệnh vào chat GPT và copy kết quả về để chương trình chạy được luôn. Ngày nay, cứ hết gặp một khúc logic khó một tí, thay vì lật cuốn sổ ra vẽ vời xem dữ liệu đi qua lớp nào, thì chúng ta lại chọn đường tắt. Xin AI một đoạn code, bung một cái, 3 giây sau có kết quả hoàn hảo. Tụi mình copy về, dán vào, thấy chạy ngon nơ rồi gật gù tự khen mình năng suất. Nhưng thâm tâm anh em phải thừa nhận đi, hành động đó đang dần biến chúng ta thành những thợ vận chuyển code vô hồn, làm thui chột đi kỹ năng cốt lõi của một kỹ sư thực thụ. Rồi cái ảo mộng về năng suất đó sẽ nhanh chóng vỡ vụn khi anh em bước ra môi trường đi làm thực tế. Công ty giao cho một dự án di sản, code từ thời Tống qua tay 3 đời developer rồi. Cấu trúc thì lộn xộn, chắp phá và đặc biệt là không có lấy một chữ tài liệu nào để lại. Nó rắc rối đến mức mà anh em có ném vào AI thì AI nó cũng lú theo luôn. Đến lúc đó, sự bàng hoàng mới thực sự ập tới. Mình chợt nhận ra là mình chả nhớ nổi cú pháp, không biết luồng logic bắt đầu từ đâu. Và tệ nhất là hoàn toàn mù tịt không biết tại sao cái đoạn code hôm trước mình nhờ AI viết nó lại chạy được. Đó chính xác là khoảnh khắc sự bất lực lên ngôi. Có một câu ví von thế này, cực kỳ thấm thía về sự bật lúc đó. Việc lạm dụng AI mà không hiểu đoạn code ẩn bên dưới, nó giống hệt như việc anh em nhảy lên một con xe phân khối lớn để đi đua, nhưng lại chả biết cái phanh nó hoạt động ra sao. Đi trên đường thẳng, vít ga lút cán, copy code chạy vèo vẹo thì thấy sướng lắm, nhưng thử vào những khúc cua gắt xem, khi dự án dính mấy cái bug kỳ lạ hay khi sếp yêu cầu đổi luồng đột ngột, lúc đó anh em mới nếm mùi nguy hiểm của việc mất kiểm soát hệ thống. Hậu quả nhẹ thì sập app, nặng thì thủng bảo mật, ảnh hưởng trực tiếp đến người dùng. Câu chuyện đặt ra là tại sao biết rõ ràng là lợi bất cập hại như vậy mà tâm lý anh em mình vẫn cứ thích đi vào cái vết xe đổ đó. Để nhổ tận gốc rễ vấn đề, tụi mình phải lật lại góc khuất tâm lý đằng sau thói quen này. Vấn đề nằm ở bản năng thôi mọi người ạ. Cơ chế tự nhiên của con người là luôn ưu tiên sự nhàn nhã, luôn muốn chọn con đường tốn ít calo nhất. Anh em nhìn vào sự khác biệt này nhé. Học chủ động thì vô cùng khó chịu, suốt ngày phải vật lộn, căn răng ngồi đọc mấy dòng báo lỗi đỏ lòm trên màn hình rồi nhức đầu suy luận. Trong khi đó, học thủ động thì sao? Nằm ngả lưng xem cái tutorial 40 tiếng y như cấy phim Netflix vậy. Não mình nó tự mặc định đây là giải trí luôn. Thấy ông thầy trên màn hình code trơn tru, nghe ông giải thích mượt tai, mình cũng thấy sướng lây. Nhưng sự thật mất lòng là kinh nghiệm đó là xương máu của người ta, chứ có phải của anh em mình đâu. Ok, nhận diện được cái bẫy rồi, thì giờ tụi mình giải quyết nó như thế nào? Làm sao để không bị hỏng nền tảng cơ bản? Và làm cách nào để uốn nắn những công cụ AI ngoài kia thành một người trợ lý đắc lực, chứ không phải là một chiếc nạng làm teo tóp cái đầu tư duy của mình? Chuyện gì cũng có cách giải quyết của nó. Mình muốn chia sẻ với anh em một vòng lặp học tập thực chiến. Nó gồm những bước rất rõ ràng để tụi mình tái cấu trúc lại cách rèn luyện kỹ năng. Cốt lõi của nó nằm ở quy trình 4 bước ngắn gọn này thôi.
Đầu tiên, dẹp ngay cái thói quen cày những khóa học lê thê đi. Chọn một cái video tầm 15 phút, đánh thẳng vào một tính năng cụ thể thôi. Sau đó, anh em cứ mở máy lên gõ theo người ta một lần cho mường tượng được cái luồng nó chạy ra sao. Và đây, cái bước này mới thực sự ăn tiền đây. Đóng ngay video lại, tắt hết tất cả các tab chỉnh duyệt đi. Cuối cùng, mở một cái file mới cáu, trắng tinh ra và tự tay thiết kế lại toàn bộ tính năng đó từ đầu. Khi anh em nhìn chằm chằm vào cái màn hình trống trơn ở bước cuối, thực tại sẽ đập thẳng vào mặt. Mình sẽ quên sạch cú pháp, không nhớ nối cái database cấu hình kiểu gì. Cảm giác lúc đó nó bức bối, nó ức chế cực kỳ. Nhưng Hùng đốc nói cho anh em nghe, hãy nhớ kỹ cái khoảnh khắc ức chế đó, vì đó chính xác là lúc bộ não bắt đầu thực sự học. Quên cú pháp là chuyện đương nhiên. Tuyệt đối đừng có mở lại video để ngó. Thay vào đó, hãy rèn thói quen đọc log lỗi. Từng dòng báo lỗi mà anh em tự dò dẫm ra nguyên nhân, nó sẽ cắm rễ vào đầu anh em sâu hơn bất cứ một lần chép đáp án nào. Xong cái giai đoạn tập chữ đã mân sôi với lỗi rồi, bước tiếp theo là mình phải thay đổi cái cách mà mình nói chuyện với ChatGPT hay các công cụ AI khác. Mình phải lật kèo, đảo ngược hoàn toàn mối quan hệ với nó. Cái kiểu xài AI sai lầm nhất mà mình thấy anh em hay mắc phải, đó là quăng luôn một sớ báo lỗi dài ngoằng vào rồi ra lệnh: "Ê, fix cái này cho tao." Làm thế là anh em tự tay bóp chết cái kỹ năng debug sinh tồn của mình rồi đấy. Cách chơi đúng phải thế này: gặp lỗi, ngồi tĩnh tâm lại 5 phút, tự hỏi xem lỗi này từ đâu ra. Xong rồi mới bảo AI: "Này, tao có cái giả thuyết như vậy về cái lỗi này, mày giải thích cho tao cái cơ chế bên dưới xem tao nghĩ thế có đúng không?" Kiểu như anh em ép con AI vào thế phải làm người phản biện cho mình vậy. Lấy một cái ví dụ thực tế luôn cho dễ hình dung. Đang cấu hình database mà dính cái lỗi timeout của MongoDB thì đừng có lao vào xin code chạy cho xong chuyện. Anh em đưa ra giả thuyết rồi hỏi AI: cơ chế quản lý connection pool của thằng này nó hoạt động ra sao? Bằng cách lôi AI ra tranh luận, bắt nó giải thích cái luồng chạy ngầm bên dưới, anh em không chỉ fix được cái bug ngay lúc đó mà còn nạp luôn cả tư duy kiến trúc hệ thống vào đầu. Học sâu là phải đào tận rễ như thế. Và chiến lược cuối cùng trong hành trình cai nghiện này, đó là anh em phải tập tự bơi. Thay vì cứ cun cút đi theo con đường mòn người ta dọn sẵn, mình phải học cách tự quậy tưng bừng trong cái dự án của mình. Cứ lì lợm một chút là làm được hết. Cái trò này nó thú vị lắm nhờ. Khi anh em code xong một tính năng theo hướng dẫn rồi, khoan, đừng có bấm next sang bài tiếp theo vội. Dừng lại chút, tự thách đố bản thân làm khác đi xem nào. Giả sử ông thầy ông dạy lưu viên đăng nhập vào local storage. Ok, giờ anh em tự đổi logic, tìm cách nhét nó vào HTTP only cookies xem ra sao. Khúc này thì thề luôn là chả có video nào để bám vào nữa đâu. Sẽ có hàng hà sa số những cái lỗi mới lạ hoắc nhảy ra đập vào mặt, như cái lỗi cỏ xuyển thoại chẳng hạn. Và cái quá trình anh em tự tay bẻ lái, chật vật về những cái lỗi ngoài lề đó chính là lúc anh em phá vỡ lớp vỏ bọc của một thợ gõ cốt vẹt đấy. Nói tóm lại, tinh hoa của mọi phương pháp nó chỉ xoay quanh cái sự thật này thôi. Cú pháp ấy à? Quên thì Google hay hỏi AI tầm 3 giây là có ngay. Nhưng cái năng lực tư duy độc lập, cái khả năng sâu chuỗi logic để giải quyết một bài toán học búa, tự mình bơi giữa mớ dữ liệu lằng nhằng thì chắc chắn là không một khóa học đóng gói sẵn nào có thể nhai mớm cho anh em được. Giá trị thực sự của một người kỹ sư nằm ở chính cái khả năng sinh tồn giữa những thứ không hề có tài liệu hướng dẫn. Câu nói này, đối với mình, nó như một cú chốt hạ đập tan mọi lầm tưởng hiện nay. Rõ ràng, trí tuệ nhân tạo không bao giờ là nguyên nhân làm anh em mình học chậm đi. Chính cái thói quen lười suy nghĩ, cái tư tưởng thích ăn xổi và sợ đối mặt với báo lỗi, đó mới là cục tạ đang kéo anh em chìm nghỉm. AI nó được sinh ra là để khuếch đại sức mạnh cho những người đã có sẵn nền tảng tư duy, chứ tuyệt đối không phải là bức bình phong để lấp liếm cho sự lười biếng. Vậy để khép lại buổi trò chuyện ngày hôm nay, Hùng Đắc muốn anh em cùng ngẫm một chút. Nếu như một cái màn hình IDE trắng bóc là bài test khắc nghiệt nhất, lột tả trần trụ nhất năng lực thực sự của một người làm code, thì lần tới khi anh em bật máy tính lên, chuyện gì sẽ xảy ra? Anh em sẽ lại tiếp tục ngoan ngoãn gõ lại những dòng code vô hồn, hay sẽ mạnh dạn tắt video đi, cất AI sang một bên và thực sự đối mặt với cái màn hình trống rỗng đó để trưởng thành? Hãy nhớ, chính cái khoảng không bế tắc đó sẽ là la bàn chỉ đường cho những gì anh em thực sự cần học tiếp theo. Chúc anh em code cứng tay và hẹn gặp lại ở những chủ đề sau.